chuối. Đâu. Ôi mất mẹ con đâu. Ui kìa. Ui giời, bắt con này đó. Trôi đi. Chắc nó chỉ nằm đây thôi. Ông ấy tôi nội xuống tôi ngọt. Có bằng con nào? Sâu. Úi giời, 2 con ông. Này. Ui giời này. Ui đây có nữa này. Này. Đi. Này. Thế mà không biết. Này. Thế chứng tỏ nhiều khi đánh cho nó chìm luôn, biết. Cái gì đây? Đánh là nó chìm đấy ông ạ. Chưa? Hai điện yếu. Tại vì nó chìm nó chỉ có nằm đây thôi, nó không đi đâu được cả. Chai ra thôi. Vâng. Cá. Ôi hết rồi. Đây, đây không phải là mò đâu nghĩa là chờ gấp. Vâng, đây đánh phát lý phát đây. Đánh cái phát là được 3 con này. 4 con. Mấy con đây? Ôi trời. Ô quên nó cầm À đây cho vào đấy này. Đây cá. Cá các bạn. 3 con hay mấy con nhỉ? 4 con kia. Đâu? Đây. 4 con. Đánh phát được 4 con. Phát được 4 con. Bữa ca nhỏ. Ui trời ơi. Ui, nhiều thế. Đâu đây. Đây. Ông bà kìa. Ui, đây còn mấy con nằm ở dưới nữa. Ui rồi. Đi con nắm thì. Cá sộp nheo đấy này. Ui giời. Đây, Nhau à? nheo. Đây để tôi mua. Cứ đứng đấy. Con sộp to lắm cứng. Xả đây không? Hai lúc rồi con nhậu. Hả? Hai lúc rồi con nhậu. Con sộp to mất rồi. Sộp to lắm. Ê, tiếc nhỉ. Đây ông nhặt tôi được bỏ đấy rồi. Đây. Bỏ. Đây rồi. Đấy. Tụi ta sao? Đây hai con sộp. Đấy, con gì ấy? Con gì ấy? Cứ kia con chép. Chép đi. Đây là con chiếc. Đây là con chiếc. Nó ở dưới sông nó nên. Đấy. Yeah.
đâu ui giời nước quá đẹp. Nước này nó nóng lắm. Còn gì ấy? Ôi trời. Con này nếu có con này thì Nào chứ có con. nhìn thấy cái quẫy nhiều như thế nên là nó đang nuôi cún. Đây hải rán mình ngon. Cơm chưa ra. Thế trời, ui giời. Ui đây có trộm. Có. Mà con bữa tí ở cái bên nhà máy. Nó tôm hết nhỉ.